Nhưng cũng có những người bước vào bằng đôi bàn tay trắng, một trái tim đầy bền bỉ và một khát khao thắp sáng chính mình. Triệu Lệ Dĩnh thuộc nhóm thứ hai, cô không phải kiểu minh tinh sinh ra để nổi bật, không có dòng dõi nghệ thuật, không có bệ đỡ truyền thông, không có gương mặt chuẩn idol theo quan niệm của thời điểm cô mới vào nghề. Ngày ấy, cô được gọi bằng cái tên rất đối phũ phàng, minh tinh không xuất thân. Nhưng đó chỉ là câu chuyện mà ai cũng biết, còn có một câu chuyện khác, lặng lẽ, đau đớn, bền bỉ, chưa từng được kể ra, tồn tại phía sau những thành công khiến người đời ngưỡng mộ câu chuyện của một cô gái đã nhiều lần ngã xuống trong bóng tối trước khi đứng thẳng trong ánh sáng rực rỡ. Đó là câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh, con người thật, cảm xúc thật, nỗ lực thật. Trước khi trở thành minh tinh hạng A, Triệu Lệ Dĩnh là một cô gái hoàn toàn bình thường ở vùng nông thôn Hà Bắc. Ngôi nhà nhỏ, cánh đồng mênh mông, những con đường đất đầy bụi, những chiều gió lùa qua từng cánh cây, tất cả tạo nên tuổi thơ mà cô từng nghĩ mình sẽ gắn bó cả đời. Cô không nghĩ sẽ nổi tiếng, không nghĩ sẽ đứng trước hàng nghìn ống kính, không nghĩ mình sẽ trở thành biểu tượng. Thuở bé, ước mơ của Triệu Lệ Dĩnh thật giản đơn, được sống một cuộc đời đủ vui, đủ yên, đủ ấm. Nhưng số phận có cách của nó, khi muốn một người phải đi xa, nó sẽ tạo ra những ngã rẽ mà chính người ấy cũng không hiểu vì sao lại phải bước lên. Ai cũng biết câu chuyện rằng Triệu Lệ Dĩnh bước vào nghề sau khi chiến thắng cuộc thi tài năng của Yahoo năm 2006, nhưng ít ai biết rằng cô đã định bỏ cuộc ngay trước vòng chung kết. Lý do không phải vì yếu đuối, mà vì cô không tin mình sẽ thắng. Ngày ấy, cô đứng giữa một dàn thí sinh có ngoại hình chuẩn, có phong thái sân khấu, có gia đình ủng hộ, có giấc mơ lớn,